see my share screen? Yes. Các bạn có nhìn thấy cô cái share screen của cô không ạ? Yes. Okay. So in this tutorial class, we will mark your attendance by your homework to be prepared home and a small quiz at each session. The quiz and this homework will be sent to us via Google Form, and we will do it from the next sessions, not these sessions. Okay, so the first session we will not apply this rule yet. So for your homework, you need to do at least 10 exercises for each tutorial document that I sent to you before classes. So at the end of this session, I will send to you the Google form so that you can upload your homework for the next session. Okay, in this Google form. So if you do all the homework, you will have 1 point for attendance. And for each session, we will do a small quiz, just a small quiz of 10 minutes. And if you participate in every quiz, you will have 1 point. Okay? Tức là sao ạ? Phần attendance thì chúng ta sẽ có tính điểm, gồm có 2 điểm ạ. Một điểm là điểm bài tập về nhà, thì các bạn phải chuẩn bị bài tập về nhà. Với mỗi cái phần tutorial document mà cô gửi ấy, thì các bạn phải làm ít nhất là 10 bài tập. Và sau đấy thì các bạn chụp lại phần bài tập đã làm của các bạn và gửi lên và upload lên Google Form. Cô sẽ gửi cho các bạn sau mỗi buổi học. Được chưa? Các bạn phải chuẩn bị trước ạ, cho cái buổi học sắp tới. Buổi học này ta không tính để ta sẽ không làm quiz, cũng như là ta sẽ không kiểm tra phần homework, nhưng bắt đầu từ buổi sau ta sẽ làm cái việc đấy ạ. Tiếp theo là phần quiz. Phần quiz thì mỗi một giờ bài tập thì sẽ có một phần câu hỏi quiz nhỏ khoảng 10 phút thôi ạ. Tương đối dễ để kiểm tra xem các bạn có tham gia trong lớp và các bạn có hiểu bài không ạ. Và các bạn tham gia quiz đầy đủ các bạn sẽ có 1 điểm. Làm bài tập về nhà đầy đủ có 1 điểm nữa. Okay. Do you have questions? Cái điểm này dùng để làm gì ạ? Điểm attendance thì sẽ tính vào cùng với cả điểm thi midterm và điểm như thầy Phong thầy đã thông báo với các bạn đấy, thì có 10% là attendance. Cô không nhớ là môn này là 40% midterm hay là và gì đấy, 50% là hoặc là 30% là midterm và 60% là điểm thi cuối kỳ. 10% attendance này sẽ được tính vào cái điểm tổng kết của các bạn. Ok. Em hiểu rồi, em cảm ơn ạ. Okay, so we start our session today. You all have the documents. Tutorial General Chemistry 1, Session 1. I suppose that you all have. Okay. So, okay. Buổi hôm nay cô sẽ điểm danh buổi hôm nay, nhưng buổi sau ta sẽ làm quiz thay cho điểm danh nhá. Vương Đặng Thái. Đấy, Vương Đăng Thái ạ. Có. Nguyễn Phương Thảo. Nguyễn Phương Thảo. Nguyễn Quỳnh Trang. Có ạ.
một bạn nữa là Nguyễn Quỳnh Trang ạ. Bạn vừa rồi là 13 tháng 8. Bạn sau là 21 tháng 8 ạ. Có ạ. Bạn Nguyễn Quỳnh Trang nào ạ? Cả hai bạn đều có ạ. Ok. Trần Minh Trung. Có. Đỗ Minh Tú. Có. Hoàng Anh Tú. Hoàng Anh Tú. Đặng Văn Tuấn. Có. Vũ Anh Tuấn. Vũ Anh Tuấn. Đại Việt Tùng. Có. Nguyễn Sơn Tùng. Có. Vũ Xuân Tùng. Có. Nguyễn Huy Lâm Tường. Có. Đỗ Thành Vinh. Có. Nguyễn Quang Vinh. Có. Vũ Ngọc Vinh. Có. Phan Nguyễn Tấn Vũ. Có. Nguyễn Quốc Bảo. Có. Phạm Việt Tuấn. Có. Trần Đăng An. Có. Trịnh Ngọc Trường An. Có. Đỗ Diệu Anh. Có ạ. Đào Minh Anh. Đào Minh Anh. Đỗ Trúc Anh. Đỗ Trúc Anh. Nguyễn Hoàng Phương Anh. Có. Hồ Quang Anh. Có. Trần Đức Anh. Có. Vũ Quỳnh Anh. Có. Đỗ Nguyễn Đức Anh. Có. Trần Tiến Anh. Có. Nguyễn Nhật Anh. Có. Nguyễn Xuân Anh. Có. Lưu Bá Anh. Có. Trần Ngọc Trung Anh. Có. Nguyễn Hoài Anh. Có ạ. Nguyễn Đình Tùng Anh. Nguyễn Đình Tùng Anh. Trần Hồng Anh. Có ạ. Nguyễn Vũ Bách. Có. Vũ Xuân Bảng. Có. Nguyễn Phan Gia Bảo. Nguyễn Hồng Minh. Nguyễn Hồng Minh. Lê Hải Nam. Lê Hải Nam. Bùi Lê Nhất. Có. Ok. Còn những bạn nào cô chưa đọc tên không ạ? Cô ơi, có mấy bạn chat trong chat box. Bạn Nguyễn Phương Thảo. Ok. Bạn Nguyễn Hồng Minh có đúng không ạ? Cô gửi lại file nhé. Hoặc là các bạn có thể tìm trên Moodle ạ. Ok. Okay, so we start our lesson. We will begin with the first. Chúng ta sẽ bắt đầu làm các bài tập 1, 2, 3, 4, 5. Bài tập này trước ạ. 1, 2, 3, 4 and 5.
We begin with that. Okay, the question on who's volunteer? Which of the changes are physical and which are chemical? Explain. Câu này rất dễ ạ. Ok, mời bạn Nguyễn Quang Minh ạ. Number 1, part A. Okay. So first, the plants make sugar from carbon dioxide and water. This is Is chemical. changing chemical. Okay, so chemical. Yes. Because Water vapor in the air forms frost. this is physical. Physical. Okay. And the last one? The last one is physical. Physical. So can you explain why? What is the difference between a chemical change and a physical change? And chemical change is changing properties of the of it, and physical is changing form, its status, changing status. Okay, so the difference is the composition. Composition là gì ạ? Thành phần. Được chưa ạ? So the chemical change is changes Composition. in the composition. And physical or not. Okay. Physical change. Đây là điểm khác biệt cơ bản nhất ạ. Chemical change là thay đổi về mặt thành phần của chất khi mà nó tham gia phản ứng. Thế còn physical change nó chỉ có thế nào thôi ạ? Thay đổi trạng thái ạ. Thay đổi trạng thái, đúng rồi ạ. Without a change in composition. There we just difference in the appearance. Okay, appearance like this. Yes. Smell. A simple display of a sample. Thay đổi về trạng thái thôi ạ, chứ nó không thay đổi về thành phần, được chưa ạ? Okay, thank you. We pass to question 2. So to the question 2 is a very simple exercise on the volume, mass, and density. Someone wants to do this exercise? Okay, mời bạn Nguyễn Quốc Bảo ạ. Please. Yes, for the First, for the very first.
Yes, here I don't know why it's B, A, and C, but it's A, B, and C. Okay, you can change it. So So you have the firstly, could you please remind us the formula yes, relative to the volume, mass, and density? yes. So The the density is equal defined to by mass over the volume. over the volume. Okay. Yes. So for A, you have the mass equal to 65 grams. Yes. And the density Yes. equal to 0.791 gram per Gram. milliliter. And you have to find the volume equal to Is equal to 65.0 gram over 0.791 gram per mile. so the volume will be equal to the mass divided by By the density. density. Okay, so you will replace the number you will have. And I will have 65.0 gram over 0.791 gram per minute equal to 82.17 Okay. And your units? Milliliter. Okay. B. Here you have the density. The density is No, you have the so you have the mass and also you have the volume. Cubic centimeter, and you need to find the density. Okay, so the density will be mass over volume. And we substitute the number, and then we have 1.00 multiplied with 10 square gram divided by 7.36 centimeter cubic. Yeah, cubic centimeter and it's equal to 13.59 gram per cubic centimeter. This 59. Yes. Okay. Gram per cubic centimeter, and you can rewrite like cubic centimeter is gram per milliliter. It's the same. Okay. So C. C. You have a cube of gold. Okay. So you have the length of the cube. L is 2 centimeter. 2 centimeter. And you need to calculate the mass. Yeah. Okay. You know the density. So the volume is yeah. We calculate the volume first. So the volume is the length cubic of the length. Yeah. Power 3, and then is equal to 2 power 3 and is equal to 8 cubic centimeter. Yes, and then
Then We we have to calculate the calculate the mass mass, equal to the volume. the density multiplied with the volume, and is equal to 19.30 gram per centimeter, cubic centimeter multiplied with 8 cubic centimeter, and is equal to 2.415 gram. 104 and 50. No, Like this? no. 415. You sure? 2.4. I will do the calculate with you. 2.415. 154,56 ạ. Yes. Oh. No, I will not upload the solution on Moodle. You need to take notes. And maybe in the end, if you would like to, vì có một bạn ấy hỏi là có thể upload phần bài giảng lên Moodle không ạ? Ở đây các bạn đang đi học cho nên là các bạn phải chép bài ạ. Cô sẽ không upload solution những bài nào mà cô đã chữa lên Moodle. Có thể là đến cuối giờ nếu mà không chữa kịp hết tất cả các bài thì cô sẽ gửi cho các bạn phần đáp án của những bài mà cô chưa chữa. Nhưng mà sẽ không có phần đáp án của những bài cô đã chữa đâu ạ. Nếu thế thì các bạn không cần phải đến lớp và các bạn cũng không cần phải nghe giảng. Ok. Sorry. Okay, so we finished the question 2. Okay, thank you. Question 3. Which of the following is an inexact quantity? Yes, I saw some hands raised. Mời bạn nhìn tên của các bạn không ạ? Nguyễn Đạt Anh ạ. Vẫn còn ạ. Okay, so I listen to you. The first is the first is the number of people in your Okay, chemistry class. the number of the people in your chemistry class is not exact quantity. It's not. Why? Because the number of people no, so it is you tell me is exact quantity or inexact quantity. Okay. It's not exact quantity. Number of people in your class, for me, is an exact quantity. You know exactly how many people there are in your class. You can count the number of people in your class. Is an exact quantity. Yes. Okay, B, the mass of a penny. I think it's not exact quantity. Yes, it's an inexact quantity. And for the C, the number. For C, the number of grams in a kilograms is a exact quantity. Okay, why? Because it have a formula is 1 kilogram is equal 1,000 grams. Okay, so you know exactly how many grams there are in a kilograms. Okay, so this is exact quantity that you can count. Okay. Yes. Okay. Thank you. So we passed to question 4.
of the following figures represents a pure element, a mixture of two elements, a pure compound, and a mixture of an element and a compound. You have 6 figures and more than one picture might fit each description. Các bạn có thể chọn nhiều câu trả lời cho một phần mô tả. Okay, who's volunteer? I need to remind you about the elements, a mixture, a compound. Okay, mời bạn Đào Minh Anh đúng không ạ? Hoặc Đào Anh Minh gì đấy ạ? Đào Minh Anh ạ. Okay, please. Okay, so for the A upper element, I choose the 5 and 6. 5 and 6. Why? Because Pure element. Because they kiểu như nó là một phần tử thuần túy, nó không kết hợp với ai thì pure element không phải thế. Element là nguyên tố ạ. Vâng. Element là nguyên tố. Element is a material that consists of a single type of atom. Tức là sao? Nó chỉ có một loại nguyên tử thôi ạ, và không có hai loại. Pure element là như thế ạ. Nó chỉ có một loại. Nó có thể có single atom, là có chỉ có một nguyên tử, nhưng nó cũng có thể có là diatom, nó có thể có pure element, diatomic pure element, tức là element có nguyên tố có hai nguyên tử ạ. Ví dụ oxygen, nitrogen, hydrogen. Chả. Oxy thì có được kiểu một ảnh thì có được chọn hai cái không ạ? Được, cô đã nói rồi mà. Okay, so for you, a pure element is 1. Okay, correct, it's 1. Các bạn nhớ nhé, pure element chỉ có một loại nguyên tử, được chưa ạ? Yeah. Và nó không có thêm một nguyên tử nào khác ạ. Nó chỉ có một loại thôi ạ. Be a mixture of two elements. Mixture. Is 2, 3, 4, 5, and 6. A mixture of two elements. You think that 3, 2, 3, 4, 5, and 6. 2, 3, 4, and 6. Okay. 5. Okay. So the rest is the mixture. Yeah. Okay, so let's see. I have talked to you about the elements. An element is a material that consists of a single type, chỉ có một loại thôi ạ, of atom. Okay, this is element. The mixture là hỗn hợp ạ. Element là nguyên tố ạ. Mixture tiếng Việt là hỗn hợp ạ. Hỗn hợp có nghĩa là gì ạ? A mixture. The mixture. Oh, I see. So it's really 2, 3, 4. Combined. I remind for everyone. Physically combined structure that can be separated back into their original components.
Ok, đấy là mixture ạ. Mixture là hỗn hợp ạ, trộn một cái vật lý thôi ạ. Ok. And a compound. Compound là hợp chất. Hợp chất consists of two or more type of elements held together by covalent, liên kết hóa trị hoặc là liên kết ion ạ, or ionic bonds. Ionic covalent là covalent bonds là liên kết hóa trị và ionic bonds là liên kết ion ạ. So, sorry for you the pure elements is 1. Okay, the mixture of 2 elements for you is 2, 3, the rest of it. But after listen to you, I think it's just 2, 3, and 4. no, it's 5 and 6 only. Oh, 5 and 6. You know, it's a physically combined structure. so it must have the like it have phải có liên kết hóa trị thì nó mới tính là hai cái kia. Là tính là compound ạ. Mixture là chỉ là mixture là nó không có liên kết với nhau ạ. Ta có thể tách nó ra được ạ. Okay. Được chưa ạ? So for the C, I think it's pure compound 1. Pure compound will be 1. No, 1 is a pure element. Pure compound hợp chất ạ. Hợp chất thuần túy, hợp chất Hợp chất ạ, tất cả các phần tử đều giống nhau ạ. Nhưng mà nó là kết hợp của 2 hoặc là nhiều loại nguyên tố ạ. so it's 4. Number 4. 4, yes, it's 4. And D, a mixture of an element and a compound. 2 and 3. Okay, that's correct. Okay. Có bạn đang someone raise hand is you have questions? Teachers, Yes. I have questions. Mm-hmm. In D, Mm-hmm. what about 5 and 6? 5 and 6 is a mixture of 2 elements. Okay. It's not a mixture of an element and a compound, you know. Yes, thank you. Okay. So question 5. Does the following diagram represent a chemical or physical change? How do you know? It's a simple. Mời bạn là vừa nãy ạ. Bạn là Thảo đúng không ạ? Yes. Okay. I think it's a chemical change because Okay. I see a substance combines with another to form a new substance. Okay, because there is a change in the composition, okay, of the substance. Okay, we passed the question 6. I will give you the answer if we can return to these questions after that. We will do the 7 and 8 questions. Question 7
and 8. We pass the 6. Bài này cũng rất dễ thôi ạ. 7, 8 có thể làm một lúc luôn ạ. Okay, someone volunteer. Nguyễn Huy Lâm Tường hay Nguyễn Tường Huy Lâm gì đó ạ. Mời bạn ạ. Question 7. So you have aluminum, silver, and nickel. Spheres be like this. So, 3 sphere. Aluminum sphere is like of equal size. So they have the same. They have the same. Which aluminum is like this. Okay. Firstly, we have 3 spheres of equal size. A sphere of aluminum, of silver, and nickel. Okay. 3 spheres of equal size means they have the same volume. Okay. Okay. So we need to list the sphere from lightest to heaviest. Okay. Phải xếp xem là quả nào, ba cái quả cầu có kích thước như nhau ạ. Thế thì quả nào ta phải xếp là theo thứ tự, quả nào nặng, quả nào nhẹ nhất cho tới quả nào nặng nhất ạ. Nói tiếng Việt rồi. Cô nghe bạn khó lắm. Bạn có thể để gần mic lại được không ạ? Alo. Okay. So the mass will be the mass equal to V multiplied by D. Since they have the same volume, so when D increase, this knee. yeah, and the mass will be increased. Yes. Okay. So your list is first will be aluminum. Okay, nhôm ạ. Next to nickel. Okay, nickel. The last is silver. Silver. Okay. Thank you. And we pass to question 8, please. Continue. The same. So we have 3 cubes of equal mass. This one. Okay. Yes. So we need to list the cube from smallest to largest. Smallest platinum. We have the smallest from to largest, so we have the volume equal to mass divided by the density. Yes. So if density increase, the volume will be decrease. Yes. Yes. So smallest. So smallest is platinum. Okay. Then go. Let's go. Okay. The last T. Yes. Okay. Thank you. We pass the question 9. Okay. So we will do the question 10, 11.
12, 14, 16, 17, 18, and if we have time, 19 and 20. Okay, so we pass to question 10. Question 10 is a question of the các bạn ở trên lớp đã học significant figure chưa ạ? Chữ số có nghĩa. When you have lecture with Mr. Phong, he talk about this for you already. The significant figure. No. Chữ số có nghĩa các bạn chắc là đã phải học ở trên lớp rồi đúng không ạ? Học ở trên lớp lý thuyết đấy ạ. No. Cô cứ giảng lại đi, có khi mọi người vẫn chưa nhớ. Thầy có nói qua rồi. Ok. Thầy có nói qua đúng không ạ? Significant figure. So we will do this exercise first. Or I remind you firstly. Cô nghĩ là ta sẽ làm bài tập 10 trước ạ. Sau đấy thì cô sẽ nhắc lại lý thuyết ạ. Vì phần này là chỉ là phần đọc thước thôi ạ, đọc thước và đọc cái gọi là đồng hồ đo tốc độ ạ. Who wants to do this exercise with me? We'll do it together. Just to read the length of the pencil and the automobile speedometer. Someone's volunteer? No? No one? Okay. Mời bạn, cô không nhìn rõ hết được tên bạn đâu. Nguyễn Quốc gì ạ? BA11 107 ạ. Nguyễn Quốc Bảo ạ. So, okay. When you see the length of the pencil. The length of the pencil is 7.5 centimeters. Is 7.5. 5, okay, centimeter. Okay, so how many significant figure there are in this number? How many? 2 significant figures. Okay, correct. We have 2 significant figures. Sau này ta viết là SF cho nhanh ạ. Có 2 chữ số có nghĩa trong con số này ạ. Can you read the automobile speedometer? You have two units first. Yes. The black one is kilometer per hour, and I don't know. It is the small one is miles per hour. Miles per hour. Okay, so 4 kilometer. 4 kilometers per hour. 115. 115. 15. Not 15. 15 qua cả hơn ạ, cao hơn 115 ạ. Khoảng bao nhiêu ạ? I read that or that. Okay. Bạn nhìn rõ chưa ạ? Dạ. 118 km/h ạ. Vì nó có chia vạch ạ. Các bạn nhìn thấy các vạch chia chưa ạ? Okay.
So how many significant figure? It has 3 significant Three significant figure. And for the smaller one? For the mile per hour is 72. 70, correct. Miles per hour. Ta không thấy nó chia vạch đúng không ạ? Ở đây nó gần như không chia, ta chỉ có thể đọc được cái giá trị. Chỉ có khoảng nó chỉ có giá trị 10, 20, 30, 40 thôi ạ. Ta không chia vạch, rất là khó. Okay, so 70 miles per hour. How many significant figure? It has 2 significant figures. No, one significant figure. I will explain why. Okay, they have one significant figure. Okay, I will call you. The rules. Okay. The rules for counting significant figure. One, the rule number one, for the non-zero integer. Các số nguyên, các số tự nhiên khác không ạ? Tất cả các số khác không ạ? Always count as significant figure. Tất cả các số khác không ta đều coi trong một con số ạ, tất cả các số khác không ta đều integer. Ta đều coi nó là significant figure ạ. Cái này dễ rồi ạ. Phần phức tạp nằm ở các số không ạ. Zero. There are 3 classes. Có 3 loại số không, tức là 3 vị trí của số không trong một con số ạ. So there are 3 classes of zero in a number. First, or we call A, leading zero. Các số không đứng phía trước các số khác không ạ? Zero that preceded the non-zero digit. Tất cả các số không mà đứng trước các cái số khác không ấy, ta đều không tính là significant figure, không được tính ạ. Not count as example, ví dụ ạ. 0.0025. We have 3 leading zero. Tức là sao ạ? Có 3 số không đứng trước số 25 là số khác không. Thì toàn bộ 3 số không này ta không tính nó vào significant figure. Số này chỉ có 2 significant figure thôi ạ. 2 significant figure. Because we don't count the leading zero. Okay? B. The captive zero là những số không đứng ở giữa. Đứng ở giữa các số khác không ạ? Zero between non-zero digits. Các số không đứng ở giữa các số khác không thì ở trong trường hợp này ta sao ạ? Ta lại tính ạ, count as significant figure. Được tính là chữ số có nghĩa. Ví dụ ạ, 1.008
có hai số 0 đứng giữa, một là 8 ạ. Đây gọi là captive zero. Và như vậy thì sao ạ? How many significant figure we have? 4 significant figure. Ok. And C, trường hợp thứ ba, trailing zero, là các số 0 đứng cuối ạ. Zero at the right end of the number. Các số 0 đứng cuối cùng của con số ạ. Ta tính nó khi nào? Nó được tính là chữ số có nghĩa khi nào ạ? They are significant only if the number contains a decimal points. Chỉ được tính các số 0 ở cuối một con số chỉ được tính là significant figure khi mà số đó có dấu thập phân ạ. Nếu con số ấy không có dấu thập phân thì không được tính là significant figure. Ví dụ ạ, 100. Nếu không có dấu thập phân, ta không được tính hai số 0 cuối cùng là significant figure. Ta chỉ có only one, we have only one significant figure. But if we rewrite like this, 1.00 multiplied by 10 power 2. Thì sao ạ? Ta chú ý là các cái 10 power n không được tính là significant figure. Ở đây là remark 10 power n, 10 mũ n gì đấy ạ. Khi mà ta nhìn thấy số này thì nó không được tính là significant figure đâu ạ. Not be count as khi mà ta viết thế này ạ, 10 mũ 2 thì ta không tính là significant figure rồi ạ, nhưng là 1.00 thì vì số 0 đứng cuối của con số này nhưng nó lại có dấu thập phân ạ. Như thế thì ta lại vẫn tính hai số 0 sau dấu thập phân là significant figure. Ở đây ta sẽ có 3 significant figure. Ok? Okay, so we will do xem nào, bài 16 trước đi ạ, sau đó ta sẽ quay đến bài 11 ạ. Questions 60. What is the number of significant figure in each of following measure quantity? Who wants to do this exercise? Yeah. Who wants to do it? Someone raise hand. Mời bạn Nguyễn Phương Thảo ạ, đúng không ạ? Yes. Okay. Age is 3 significant. 3 significant. Someone's talking. I don't know. My mother. Okay. Okay. So for A, 601 kilometer. It has 3 significant figures. Okay, 3 significant figures. And B is 2
two significant figures. Will be two significant Two. figure. Yes. Okay. Mhm. And C is 4 significant figures. Why 4? Because em nói tiếng Việt được không ạ? Bởi vì em không tính cái số không cuối cùng. Còn số không cuối cùng tại sao lại không tính ạ? Ở đây ta có số thập phân cơ mà. Số không cuối cùng chỉ không tính khi nó không có số khi nó không có dấu phẩy thập phân thôi ạ. Okay, so it's 5. Okay, we have 5 significant figure. Yeah. Mm-hmm. These are 3 significant figures. Please. And you have? Three significant figures because you don't count the 2 leading 0. Okay? Yes. Like B. Okay. E. Is 5 significant figures. -3. Yes, 5 significant figure. And F is 1 significant figures. And F, we have 400 grams. This is 1 significant figure. Yes. Okay. We have another. Okay, everyone understand how to count the significant figure in a number? We pass to how we calculate, to how we represent the significant number in mathematical operation. Khi ta nhân chia cộng trừ thì sao ạ? Nhân chia cộng trừ ta sẽ tính significant figure ở trong phần kết quả như thế nào ạ? We return to the question 11. Question 11, chúng ta quay lại bài số 11 ạ. Phần tính toán thì không khó ạ. Chỉ là significant figure ở trong phần kết quả ta sẽ tính thế nào thôi ạ. Phần tính toán không có một chút nào. How many significant figures should be reported for the volume of the metal bar shown here? So you all see the metal bar. We have the length, the width, and the height. Yes, mời bạn là BA10103 Nguyễn gì ạ? Vì cô không nhìn hết được tên của bạn đâu ạ. Nguyễn Quang Vinh ạ. Ok, Nguyễn Quang Vinh, please. Part A. Okay, the part A. The volume you calculate equal to the length multiplied by the height. Width and height. And the height. Okay. And you found chiều dài, chiều rộng và chiều cao ạ. You found how many? Cứ tính ra bình thường ạ. Tính ra bình thường ạ. Is equal to 16.5625. 25 like this? Yes. Okay. Centimeter cube. Đây là khi mà ta bấm máy tính bình thường. Đúng không ạ? Kết quả sẽ ra thế này ạ. How many significant figure we need to take from we need this to result? Take 2 significant figure. Why? 2 significant because when we multiple, we need to choose the least significant figure. Okay. Trong phép nhân chia thì sao ạ? Thì lấy significant figure là chữ số có ít, chữ số có nghĩa nhất. Vâng.
đúng không ạ? Dạ. Okay. So we see here. For the length, we have how many significant figures? 3. For the y, we have only 2 and and for the height, 3 3. So the result, must be must contain 2 significant figure. Okay, phải theo số lượng significant figure của cái nhân tử có ít có ít sự số có nghĩa nhất ạ. Okay, and we have to rewrite the result. How many? 17. Okay, 17 ta làm tròn lên ạ, vì là 16,56 rồi đấy. Ta làm tròn lên đúng không ạ? Và ta chỉ chọn đúng 2 significant figure thôi ạ. We only choose 2 significant figure. Okay. B. If the mass, you have the mass M. Gram. Okay. How many significant figures should be reported when its density determined using the calculated volume? Okay. Is 2. So we have mass density equal to D Mass. equal to Mass M over V. the mass over V. Okay. Trong phép chia cũng vậy ạ. We have, bạn cứ chia bình thường, đầu tiên là ta cứ chia bình thường đã. Divide by the volume 17 is equal 6.16. 6.6 like this. Yes. Okay. Here we have gram per centimeter, cubic centimeter. Okay. So then we will rewrite with the correct significant figure. Is equal 6. Here we have M. For the mass, you have how many significant figure? 5 significant figures. 5. But the volume, you have only 2 significant figure. So the result would contain only 2 significant figures. 2 significant figure. Okay. And then you have to rewrite this result Equal to 6.2. 2. Correct. Okay. So thank you. We will do a small recall. We have count and now we have rules for significant figure in mathematical operation. So first, for multiplication or division, the number of significant figures in the results is the same as the number in the least precise ta phải theo sao ạ? Với phép nhân for multiplication or division, với phép nhân hoặc chia thì sao ạ? Chữ số có nghĩa ở trong cái phần kết quả thì bằng với cái chữ số có nghĩa ở cái phần tử có ít chữ số có nghĩa nhất ạ. Khi mà ta thực hiện phép nhân hoặc chia. Ok. Example.
56 multiplied by 1.4, you have máy tính ra. So in your calculation you found this 6.38, but since here 1.4 you have only 2 significant figure, and 4.56 you have 3. So the result must the number of significant figure of in the result must follow the least significant figure number, you know, and we have to rewrite only 2 significant figure. 6.4. Okay, this is for multiplication or division. Đấy là đối với phép nhân hoặc chia. For addition or subtraction, với phép cộng hoặc trừ ạ. Với phép cộng hoặc trừ lại khác ạ. The number, the result, the same number of decimal places as the least precise measurement used in the calculation. Ok, tức là sao ạ? Với phép cộng trừ ấy, thì ta lại chọn cái số có phần thập phân ít nhất ạ. Chứ không phải là đếm số chữ số có nghĩa nữa. Ta lại theo số chữ số trong phần thập phân. Ví dụ ạ, the result to be 5 will be 31.123. Okay. But we have the limiting terms here. Ta đếm ạ. 12.11 has two number after the decimal point. Có 2 số sau số phẩy ạ. 80.0 only one number after, only one digit after the decimal point. 1.013, 3 number after the decimal point. So we have to follow the 18.0 because it says only one decimal point. We will need to rewrite with only one decimal point. Okay. Phép cộng trừ lại khác nhé, các bạn chú ý. Nhân chia thì ta đếm số chữ số có nghĩa, nhưng cộng trừ thì ta lại đếm số có bao nhiêu số sau dấu phẩy. Được chưa ạ? Okay. So to illustrate it, we do the question. We do the question 17. Who wants to do this? Thực hiện các phép tính ạ và viết cho đúng số chữ số có nghĩa. Who wants to do? Ngoài bạn Nguyễn Quang Vinh ra có bạn nào khác nữa không ạ? No one? Okay, please, Vinh, please. First, The first one. 14.3505. So Vinh, you will do the 2 first, and someone raise hand. I see someone raise hand also. No.
Okay. Sorry, anh rồi. Sorry? Xin lỗi cô, em ấn nhầm cái gì đấy là nó ra cái này. So you want to do the two after C and D? Okay, I will let you do it. Okay. Phương Thảo was raising her hand. Plus. And you found? Is equal to 17.005. 005. 005. Like this? Okay, so you have to rewrite one more zero. 17.0005. 00. Okay. So you have to rewrite it with, so this is addition. The rules is to follow. I think it's You apply the rule 2, the second rule. You count the number after the decimal point. So you write, how many you write? 7 point. 0.0005. 00 only. Oh. Why? You understand? I think it's a greatest decimal place. Yes, now you count. This is addition operation. Okay? Đây là phép cộng ạ. Phép cộng thì sao ạ? Ta đếm, ta lại không đếm số chữ số có nghĩa. Cô lại nói rồi ạ. Chỉ trong phép nhân chia ta mới đếm số chữ số có nghĩa và ta theo cái số chữ số có nghĩa ít nhất ạ. Nhưng mà ý em là đếm dựa theo số thập phân nhiều nhất ạ. Ít nhất chứ không phải là nhiều nhất ạ. Ít nhất ạ. Ít nhất ạ. Ta không đếm số phần thập phân nhiều nhất ạ. Ta phải chọn theo số có phần thập phân ít nhất ạ. Vâng. The least precise. Nó gọi là limiting term mà. Được chưa ạ? Vâng. Như thế thì ta sẽ chỉ chọn 2 số sau dấu phẩy thôi ạ. Hai số phần thập phân thôi ạ. Ok. Ta sẽ viết như thế. B, please. 952.7 Minus 140.7389. And you found? Is equal to 811.9611. 9611 like this? Okay. Yes. You rewrite. And it's equal to 811.9. 812.0. Okay. Like this. Yes. Agreed. C. 3.29. Bây giờ lại là nhân chia. And you multiply by 0.2501. And you found? And equal to 8,200. 8,228. 228 like this? 0.29. 29. Okay. Yes. Okay. So this is the multiplication or division. You need to count the least significant figures. Okay. And it's equal to so this one has is 8,023. So first we will do it
It has So, three significant slower. figures. This one have 3 significant figure. This one has 4 significant 4 figures. significant figure. So the result will have how many significant figure? 8,200 and So the result will have 3 significant figure. Okay. yes, Okay. So you need to rewrite with 3 significant figure. 8,250. 8,250. Sorry. Okay, it's correct. Vì số 0 ở cuối cùng ta không tính lại. Or I can rewrite it like this. I put the 10 power 4 outside. I do the multiplication. And I can rewrite like this. So this number have also Also have 3 3 significant figures. significant figure. Okay. D. Is equal 0.08 0.08 69. 9. Yes. Okay. This is the exact result. You don't need to rewrite it. So no, I will do it like this so everyone can. Okay, I found that. Okay. So this in this division, here we have only 3 significant figure, 3 also. So we have to rewrite the result with only 3 significant figure. With the 2 leading zeros not count, we have 8, 6, and 9. Okay. So the correct answer is here. Okay. Do you have questions? Yes. Someone would like to do to rewrite like this is correct also. Bạn Vương Đăng Thái đúng không ạ? So you will write. Okay, we pass to question 18 is more challenging. 18. Bài tập số 18 sẽ phức tạp hơn một chút ạ. Ok, mời bạn Nguyễn Phương Thảo ạ. Vừa rồi cô có muốn gọi một bạn nào ấy nhờ, mà bạn ấy cứ trốn ấy nhỉ?
Mời bạn Thảo ạ, please. Okay. Bây giờ làm do em quên chưa hạ tay số nhưng thôi em làm thử cũng được. Someone else, Okay. maybe? Thôi em làm thử cũng được. Okay. Okay. Thì anh nói tiếng Việt được không ạ? Thì em nghĩ là em sẽ tính lần lượt trong mặt trước và tính significant trong mặt trước rồi sau đó tính trong ngoài thì Okay. So for the division here. Yes. The solutions is minus 2,700. Okay, correct. Because you have to. Yes, because I have to significant figure. Yeah. 2. Okay, this one Yeah. has 2. This one has 4. So you need to rewrite the result with 2 significant figure. Okay. Yes. So and equal to do the subtraction. Minus 2,379.5. 0.5. Okay. Why 0.5? But the solution is minus 2,000. Minus 2,000. Is the answer is 2,000. Yeah, the answer is minus 2,000. Chúng ta tính đến như thế này rồi đúng không ạ? Nhưng mà ở trong cộng và trừ thì sao ạ? Thì ta phải tính thế nào ạ? Tính phần thập phân đúng không? Ít nhất đúng không ạ? Vâng. Cái này là có 1 ạ, cái này còn không có phần thập phân ạ. Như thế thì ta phải viết lại thế nào ạ? Em nói phân vân chỗ này thì em nghĩ cái không có thì chẳng em không biết. 2,380. Không có phần thập phân ạ. Okay. Các bạn làm tròn lên ạ. Okay, understand. Okay. B. Cô B này cũng không dễ ạ. Nó hình như cô viết sai đề bài câu A đấy giờ. Cô A có viết sai cái gì nhỉ? 6104 chia 0,5. Ok. Ok. Continue. Các bạn làm xong chưa? Wait a minute. Okay, someone would like to do this calculation? Okay. I give you 1 minute. Someone has the answer? No one? No one has the answer for this question? Okay, we will do it together. Firstly, you take the 10 power 3 outside.
and you do this calculation first, you will find multiplied by 10 power 3. Các bạn bỏ 10 mũ 3 ra ngoài đúng không ạ? Ở đây sẽ là 285,3 nhân 10 mũ 2 trừ 1,2. Các bạn sẽ tìm ra cái này ạ. Sau đấy lại tiếp tục nhân với 2. Ok. So this one you have 4. No, 1, 3. Ok. Ở đây là phép ở đây là phép trừ ạ. Ta sẽ lấy theo số có phần thập phân ít nhất. 0,8 nhân 10 mũ 3 đúng rồi ạ. Ta lại nhân tiếp với con số này. Ta sẽ ra một con số. Sau đấy khi mà nhân lên thì ta sẽ đếm ạ. 1, 2, 3, 4, 5, 6 significant figure. 1, 2, 3, 4, 5 significant figure. So the result will contain 5 significant figures. Like this. Okay. For C, câu C sẽ dễ hơn rồi ạ. Someone wants to do it. Chỉ có hai bạn Thảo với các bạn Vinh ạ. Em vẫn quên chữ hạ tay xuống vì em vẫn đang làm. Ok, so bạn Vinh ạ. So for C. First 0.0045 alpha with 20,000.0. Sorry, 0 plus 2,813 multiple by 0. Okay, so first do this one first. Okay, the least significant is 1. Yes, so 2 significant figure here. Here we have many. Okay, so it will be 90. Okay, 90 plus with 34,000. 34,000 like this? Yes. Are you sure? Okay. I do this with it will be like this. So the exact number will be like this. Okay? Yes. But let's see. This one you have to write with only 2 significant figures. 19 had only 1. This one you have to rewrite with only 2 significant figure also. Yes? This one has many. So the first must be right to 90.0. 90.0 here. But if you do 0.0, you will have 3 significant figures. Okay. This one, so how about this one you will write like this. Okay. Yes. With 2 significant figures.
This one you have to rewrite like this. 9.0. 0.9. No, like this. So, okay, I will I let. think 9.0. I let it like this. And I will write for you to see 0. Okay. 10 power 3. Correct? Plus. Okay. And the result will be you know the 0, 0, 90 is too small before 32 because the result must have the result must have 0 decimal place. Yes, so you don't have you don't have decimal place. Yes. Okay. Okay, so D, the last one. I have some to do the rest. The last one. Equal to, please, someone else. Trần Minh Trung ạ, đúng không ạ? Hay là bạn Nguyễn Nhật Anh ạ? Yes. Ok, Trần Minh Trung, ok. Firstly, I calculate 3.45 multiplying 100 dash. Yeah, yes. Okay, so you will 5. So for this. Minus something. The result is 372.6. 37, but I found 373. 372.6. Yes. But the result here must contain how many significant figure? It 4. Why 4? You have 3 here. You have 3 here. You need to rewrite your results with 3 significant figure here. So, how can you rewrite? 372,6 là có 4 chữ số có nghĩa. Viết thế nào trở thành 3 chữ số có nghĩa? Ta làm tròn thôi ạ. Thành ạ. Làm tròn thì là phải 372 ạ. 373. 373. Ok. Continue. Phép trừ ạ. The result is 882.4. Làm gì còn 0.4 nữa ạ? Vâng, con tính được như thế ạ. Thì significant figure thì của nó là có 3 ạ. À không, trong phép cộng trừ thì ta lại không tính theo significant figure ạ, ta tính theo số Ok. Bởi vì em ghi cái này sau cùng em không làm tròn thứ đó. Ok. The last result is 761511.
Okay. 5 1511. 11. Okay. Yes. Let's see. Bạn nhân cái này lên thì bạn sẽ tìm ra đáp số này đúng không ạ? Vâng ạ. Vâng ạ. Nhưng mà trong phép nhân thì ta lại phải tính significant figure ạ. Vâng, của em là Ta phải viết thế nào ạ? 6 SF. 6 Tôi chỉ significant. có thể viết được 3 chữ số có nghĩa thôi ạ. Hả? 3 significant figure. 3 significant figure. 6. The result will be 6. I think 6 significant. Vì thế ta phải làm tròn xuống ạ. Như thế này ạ. Thì ta sẽ có 3 significant figure here. Bởi vì 3 số không đằng sau thì lại không tính rồi ạ. Vì ta không có phần thập phân. Okay? Okay, okay. I understand. Okay? Yes. Okay. I think we have a little bit we will do quickly the question 12. Very easy question. Question 12. And then I will send to you the Google form so that you can send your homework for the next time. The question 12. Teachers, Yes. I have a questions. Nói tiếng Việt đi. Tức là kiểu sau khi kiểu mỗi một lần mình tính này thì mình lại tính nằm tròn ấy, thì thành ra cái kết quả nó em thấy là nó sẽ bị lệch khá nhiều. Thì khi mà mình tính toán trong những cái bài giải ấy, thực ra cái này ấy, thì họ chỉ bắt mình để mình luyện tính significant figure thôi ạ. Còn trong tính bài giải thì các bạn có thể tính hết ra. Nhưng mà khi mà ở trong phần bài tập mà họ nói là phải theo significant figure thì bạn phải, mà họ đã kiểu ngoặc như thế này rồi ấy, thì gần như là mình phải tính theo significant figure của từng cái phép này một ạ. Thế còn ví dụ các bạn tính giải số mol hoặc là các thứ thì cô nghĩ rằng là các bạn có tính hết ra. Tức là nếu một bài giải mà nó yêu cầu significant ấy thì mình em phải tính significant figure theo từng cái này một rồi. Để mình nhớ cái rules của nó mà. Okay, thank you, teacher. Okay. Nếu mà họ yêu cầu ạ. Okay, question 12. Suggest a method of separating each of the following mixture into two components, sugar and sand, oil and vinegar. Để tách đường và cát ạ. Và sau đấy là dầu và giấm ạ. Ta dùng dung môi gì để tách ạ? Dung môi để nào, ta dùng cái gì để ta có thể tách được ạ? Please, someone wants. We use water. Water. Okay. So we will water. Okay. I don't know if we have some. Ta có thể xem bài 14 ạ. Question 40. Cái này chỉ là đổi đơn vị thôi ạ. Đổi đơn vị theo degree Fahrenheit, degree C and Kelvin. Okay. Cô sẽ đưa cho các bạn phần đổi công thức ạ. Các bạn có thể tìm ở trên mạng, có rất nhiều ạ. Cách đổi từ độ F, độ C, độ K với nhau ạ.
Các bạn có công thức rồi ạ. Thì các bạn đổi một cách bình thường thôi ạ. Okay, so I give you the temperature, the formula of temperature conversion. Các bạn về nhà làm bài tập này nhé. Bài này chỉ có đổi thôi, không có gì khó cả. Cô sẽ đưa cho các bạn là đáp án A. Ta sẽ đổi được 22 degree C. Cô không có thời gian viết cái độ nó ấy đâu ạ. B 06 degree F. C cô hay cộng với cả độ F, cô hay cộng với cả 273,15 nhé. Cô hay có phẩy 15 ở đây ạ. Nhưng công thức thì họ cộng có 273. D sẽ là E F ok. Cô đưa cho các bạn đáp án. Các bạn về thử làm lại xem là ta có đổi được đơn vị theo đúng đáp án hay không ạ? Okay. So you note the bài 15 thực ra nó cũng chỉ là bài tính tính theo mass density và volume thôi, không có gì cả. Các bạn có bạn lớp trưởng không ạ? Lớp mình có lớp trưởng không ạ? Cô sẽ gửi một số bài mà cô chưa chữa, đáp án của một số bài cô chưa chữa cho các bạn nhé. Cho bạn lớp trưởng, và bạn lớp trưởng có trách nhiệm là phải gửi cho các bạn ạ. Lớp mình không có lớp trưởng ạ? Cô có thể gửi trên Moodle cho tất cả mọi người. Gửi trên Moodle được vì mỗi một lớp mà, tại vì gửi trên Moodle là gửi cho cả trường, mà mỗi một lớp ấy người ta sẽ theo một cái vận tốc khác, theo tốc độ khác nhau, không gửi chung được ạ. Moodle thì lại không có địa chỉ email của cả lớp. Nó không chia như cái môn linear cô. Không chia mà là cả trường luôn, cho nên là cô không gửi mà cả khóa luôn ấy cô, cho nên cô không gửi được. Bây giờ các bạn thử ra một bạn. Hay là cô tạo một cái drive chung rồi xong gửi link cho bọn em, thế là bọn em sẽ có bọn em sẽ có thể truy cập vào cái drive chung đấy ạ. Không thì các bạn tạo drive đi, xong các bạn gửi cho cô còn hơn, cho cô quyền edit ý. Vâng, thế bạn lớp trưởng ạ, phải có một bạn gửi cho cô ạ. Cô tạo share drive cũng được, nhưng có một bạn đại diện đi ạ, để cô gửi cho các bạn. Gì nhỉ? Cô gửi cho các bạn cái link Google để các bạn có thể gửi bài tập nữa ạ. So, okay, this is cô đã tạo link Google Form.
các bạn làm bài tập cho cho session 2 nhé. Cho buổi thứ 2 ạ. Cô đã upload cái phần bài tập buổi thứ 2 lên trên Moodle rồi. Các bạn làm xong chụp lại và gửi cho cô vào trong link Moodle này ạ. Không bạn nào volunteer để gửi bài cho các bạn à? Vì cô không có email của lớp, trường không tạo cái group email của lớp, không thì cô gửi luôn. Mà cô không ngồi tra nổi. Có bạn nào xung phong không ạ? Google Classroom. Cô có thể tạo Google Classroom được không? Nhưng cô không ép mọi người vào được ý. Xong rồi là cô cho cái mã lớp lên rồi bọn em tự động đăng nhập vào lớp đấy luôn. Mã lớp lên như nào cô không biết làm như nào. Google Class hả? Cô chưa làm cái đấy bao giờ đâu. Thế này đi, cô sẽ chọn một bạn. Không bạn nào ấy à? Vì gửi trên Moodle thì lại gửi chung cho cả trường. Cô chỉ có thể gửi phần bài tập chữa với các thứ thôi ạ. Một bạn đại diện đi, sau đấy thì cô Google Classroom đó cô ạ. Em đang thử nãy giờ rồi. Kiểu như là học sinh thì không được. Cô còn chưa thử bao giờ cơ. Mà thế thôi, cho cô một bạn đi, buổi này đi, sau đấy thì cô sẽ nghiên cứu cái Google Classroom đấy sau. Nhanh lên nào, sắp mình phải out khỏi Zoom rồi, còn nhường Zoom cho các bạn, cho các lớp khác ạ. Em xung phong ạ. Em xung phong, em tên là gì? Trần Minh Trung. Trần Minh Trung, ok. Các bạn ở trong lớp nhớ nhá, có bạn Trần Minh Trung, bạn ấy sẽ... Các bạn Trần Minh Trung bạn gửi email cho các bạn trong lớp nhé. Đấy nhá. Cô sẽ gửi cho bạn Trung, sau đấy bạn Trung bạn sẽ có trách nhiệm bạn sẽ chuyển cho các em. Buổi sau ta sẽ nghiên cứu xem là ta có thể làm cái gì nhanh hơn không. Ok. Cô ơi, cái link cô vừa gửi là làm những bài cô đã up trên Moodle của session 2 xong rồi up lên à? At least 10 exercise. Các bạn làm ít nhất là 10 bài.